Trở lại với chuỗi vlog nấu ăn, tôi làm món tart trứng sữa, có lớp vỏ bùi bùi vị bơ và lớp nhân thơm béo mềm mịn của trứng và sữa. Chả là hôm bữa ăn thử ở siêu thị, thấy ngon quá nên tôi dốc hết can đảm, gạt qua nỗi sợ không quen nhào bột, để quả này phải làm cho bằng được. Công thức mấy bạn xem ở phần mô tả video cho nhanh hen, ở đây tôi lướt qua thôi, chủ yếu cho thấy hình dạng xem chúng được tìm mua và chuẩn bị ra sao. Đế bánh tart ở siêu thị có bán sẵn như vậy, nhưng trong video này tôi sẽ tự làm, vừa ngon lành hơn, vừa có công thức hoàn chỉnh tự làm từ A đến Z để xem toàn bộ quá trình làm bánh. Để làm đế bánh, cần bột mì đa dụng, bơ lạc, trứng, muối và đường. Phần nhân thì có sữa tươi, tôi mê béo nên lấy loại nguyên kem, trứng, đường, bột bắp và vani. Bánh này làm cũng dễ thôi, vậy hen, lăn vào bếp nào. Bơ cắt khúc nhỏ, trong clip cỡ còn lớn nên khi trộn bột tôi phải cán nhỏ thêm ra, lưu ý giữ nhiệt độ lạnh của bơ nha. Cho bột mì vào, trộn cho đều tới khi thành các khối bột bơ thì cho tiếp trứng và nước. Nước bắt đầu với 50ml, thấy khô hẳn thêm sau tùy vào kích cỡ trứng, còn ướt quá thì thêm bột. Định lượng công thức đã tương đối chính xác nên mấy bạn không cần phải thêm bớt nhiều nha, kẻo thành ra chành hoành hư ăn không được thì đừng bắt đền tôi. Mà lỡ có ra cả núi bột ăn không hết thì cũng ráng ăn chứ đừng mét tôi nha. Trộn đến khi khối bột ít bám tay là được. Sau đó nhào và tán bột sơ bằng tay để đảm bảo tất cả khối bơ đã hòa đều vào trong bột. Rồi xong, thấy bột hòm hòm là tôi mừng rồi. Giờ sang cán bột rồi bỏ vào khuôn, đem nướng cho chín sơ. Khuôn tráng lớp bơ mỏng để chống dính. Giờ lôi cục bột tình yêu ra cán mỏng. Định lượng công thức sẽ cho kích thước và độ mỏng bột tương xứng với cỡ khuôn tôi dùng nha. Trong video tôi hơi mắc cỡ là tôi lỡ cán chưa đủ rộng để phủ tràn thành khuôn, nên sau khi nướng đế có hơi dày và thành bánh bị thấp. Bỏ bột vào khuôn. Khúc này chữa cháy nè, vì cán không đủ rộng cho nên tôi phải ém cho nó vào khuôn. Chọt ẻm nhưng ẻm không cười nên thôi, cứ làm lủng lỗ cho tôi. Xong rồi, giờ đem nướng thôi. Khúc này tôi tua nhanh, thấy rõ bánh co rút lại rồi phồng lên. Sang phần 2 là nhân trứng sữa, nấu sữa cho sôi nhẹ. Trong khi chờ thì chuẩn bị hỗn hợp bột bắp, đường, vani và trứng. Trong video tôi dùng đường khối gây khó dễ, mục đích mang tính cá nhân chỉ để xài hết đường cũ thôi, nên mấy bạn đừng làm theo, hãy dùng đường mịn nha, khỏe người hơn. Trộn đều rồi cho sữa nóng vào, tiếp tục khuấy đảo đều trên lửa nhỏ tầm 1-2 phút thôi, tới khi hỗn hợp đặc sóng sánh là được nha. Lỡ cái bị hơi vón cục thì cũng đừng hoảng như tôi, nhấc nồi ra khỏi bếp, khuấy nhanh lia lịa là hỗn hợp mịn trở lại à. Sắp xong rồi đó mấy bạn, giờ bỏ phần nhân sóng sánh vào khuôn có bánh đã chín sơ, cà mặt sơ sơ cho ẻm để cho phẳng, không cần phẳng lì đâu, tại vì bề mặt sẽ tiếp tục dàn phẳng trong lò nóng. Ây da, tận hưởng mùi bánh nướng thơm phưng phức căn bếp thôi. Nướng xong để nguội, ăn lúc ấm ấm cũng được, nhưng mà cho đúng ý nghĩa cuộc đời của ẻm thì sau khi nguội hãy cho ẻm vào ngăn mát tủ lạnh và ăn lạnh. Khi đó phần nhân sẽ đặc lại và thơm rõ mùi trứng sữa hơn. Chúc mấy bạn thành công nha. Hẹn gặp lại trong những video tới.